một lần nữa xin minh định xác định rằng tất cả các thành viên dân chủ cũng giống như là tất cả dân cử ở trong Đảng Dân Chủ, chúng tôi luôn luôn chống cộng và chống cộng tuyệt đối. Thank you so much. Xin kính chào quý vị. Bữa nay là có một cái buổi họp báo khẩn cấp với một số những người dân cử cũng như ứng cử viên thuộc Đảng Dân Chủ có mặt ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã có mặt với chúng tôi để có một số những cái thông báo và một số thông báo để cho cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Để bắt đầu chương trình, chúng tôi sẽ có nghi thức khai mạc. Dĩ nhiên chúng ta đang đứng ở một nơi rất là nghiêm trọng và có ý nghĩa đối với cộng đồng Việt Nam, cộng đồng tiền nạn Cộng sản Việt Nam của chúng ta. Xin quý vị chuẩn bị để chúng ta có một số nghi thức khai mạc chương trình ngày hôm nay. Và xin chú Nam đứng với chúng tôi để bắt đầu chương trình. Xin quý vị nghiêm chỉnh để chuẩn bị làm lễ chào cờ cho lễ khai mạc ngày hôm nay. Please prepare as we open today's press conference with opening ceremony. Yeah. Lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa. We'll start with the Vietnamese national anthem. Bắt đầu. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ. Một phút mặc niệm. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến những tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến quân nhân cán chính thể quốc gia Việt Nam Cộng Hòa đã bỏ mình hy sinh xương máu cho đến ngày 30 tháng 4 năm 1975. And now a moment of silence for all those who have sacrificed for the fight for freedom and democracy. A moment of silence for those that have died, particularly from the South Vietnamese Army, and a moment of silence for the 58,000 American soldiers that fought side by side with the South Vietnamese in the fight for freedom and democracy in our homeland of Vietnam. Để tưởng nhớ đến 58.000 quân nhân Mỹ bởi vì lý tưởng tự do dân chủ đã chiến đấu bên cạnh quân lực Việt Nam Cộng Hòa, và để tưởng nhớ đến những người vượt biên và vượt biển để đi tìm tự do. Phút mặc niệm bắt đầu. Alongside the 58,000 soldiers and South Vietnamese soldiers that died, a moment of silence for those that have died in the search for freedom, both people that have died in the search for freedom. A moment of silence begins. Phút mặc niệm chấm dứt. Thank you, Junam. It is very fitting for us to gather here today at the Vietnam War Memorial Freedom Park.
As many of you know, we're here together today to talk about what is important that brings us together, and in particular the history of the Vietnamese American community. We have a number of elected officials that are here with us today, as well as members of the Democratic Party of Orange County, to affirm our clear stance against communism, as well as in honor and respect for the history of the Vietnamese American people. First up, we'd like to acknowledge a number of folks that are here today. We are very excited to have the representatives of the Free Vietnamese Press here, SET TV, VNA TV, Saigon TV, Viet Face TV, Viễn Đông Newspaper, Việt Báo Newspaper. We also have mentioned that we have a number of elected officials that have joined us here, and you'll all hear from them momentarily. First, as a representative of Congress here in our district, Congressman Harley Ruda, please join us. Kính thưa quý vị, chúng ta có một số những người dân cử cũng như ứng cử viên đến ngày hôm nay để có một số những lời chứng minh cái lập trường tự do dân chủ cho Việt Nam. Xin mời dân biểu Harley Ruda. Thank you. I'm Congressman Harley Ruda, representing the 48th District of California, and proud that Little Saigon is a part of our district, along with the districts of Representative Lou Correa and Representative Alan Lowenthal. And I'm here today to condemn the DPOC Vice Chair Jeff Laporto's disgusting glorification and praise of Ho Chi Minh, a brutal communist dictator. I'm here to put country over party and demand Mr. Laporto's resignation or removal if he fails to resign. I'm proud to represent Little Saigon, and I know the members of our cherished Vietnamese community vividly recall the horror and pain Ho Chi Minh brought to them and their families during the communist takeover of Vietnam, and the shame of being forced to flee their homeland. Mr. Laporto's comments, revering a man who inflicted so much pain to so many, spits in the face of the freedom, prosperity, and safety that the Vietnamese people fought for and died for. It spits in the face of the 58,000 Americans who made the ultimate sacrifice defending freedom and opposing men like Ho Chi Minh. I swore an oath to protect and defend the Constitution of the United States, not my party. And I'm here to emphatically rebuke the actions of Vice Chair Laporto and again call for his immediate resignation or removal from his position. We should condemn all those who choose to put their personal interest and corrupt interest above foreign governments ahead of their country. We all should condemn elected leaders like my opponent, Michelle Steele, whose husband in business orchestrated a pay-to-play scheme with Chinese Communist Party officials to gain access to President Trump, as reported by the Wall Street Journal. We deserve to get answers from her as to her level of involvement. We swore to serve the United States of America, not the Chinese Communist Party, not the communist regime of Vietnam, and certainly not the horrific legacy of Ho Chi Minh. Mr. Laporto and other members who support brutal regimes, dictators, and communist parties need to resign from their positions. Thank you. Thank you, Congressman Harley Ruda. Để tiết kiệm thời gian, chúng tôi sẽ không thông dịch những cái lời phát biểu của những người dân cử để chúng ta có thể tiếp tục chương trình. Xin quý vị thông cảm dùng. Để tiếp tục, chúng tôi xin mời đại diện của văn phòng của dân biểu Lou Correa, cô La Trương sẽ đọc lời tuyên bố của ông dân biểu Lou Correa. A message from Congressman Lou Correa. I am saddened and angered by the recent social media posts of Ho Chi Minh. It appears that I have a different opinion from that of the Vice Chair. In this case, we also live in different realities.
I first came to know the Vietnamese community in the 1970s as a Cal State Fullerton student, when we began to welcome refugees fleeing communist Vietnam. As an elected official representing Little Saigon for almost 2 decades, I demonstrated and fought alongside the Vietnamese community for religious freedom and human rights for Vietnam. As Democrats, we have worked hard to represent the voices of our Vietnamese voters. That's our job, and we are still working hard to support their voices. Hồ Chí Minh, the name, the image, bring back nightmares and anger amongst the Vietnamese community. This post will cause anguish among our Vietnamese brothers and sisters. I can't even begin to explain the damage this reckless and careless post would do to our relationship with our Vietnamese brothers and sisters. Clearly, it does not represent my views, yet other political opponents will use this to misinform others. No words can express my shock and anger with this irresponsible posting. Don't take my word for it. Ask the candidates that have been working to earn the support of the Vietnamese community. Ask them how this affects them. Finally, and most importantly, I ask you to respect and remember the sacrifices of almost 60,000 American soldiers that have been made the ultimate sacrifice for this country and for the freedom of Vietnam. I will never forget their sacrifice. God bless America. Dòng điều đinh đăng, Lucrea. Cảm ơn em. Thưa quý vị, ai cũng đều biết là danh hiệu Lucrea là một người đã đi sát cánh với cộng đồng Việt Nam của chúng ta, không chỉ riêng những sinh hoạt ở tại tượng đài mà trong tất cả những cái sinh hoạt đấu tranh cho tự do và nhân quyền tại Việt Nam. Và ông Harley Ruder trong 2 năm qua cũng đi sát cánh với cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Để tiếp tục chương trình, chúng tôi xin mời ứng cử viên giám sát quận Cam Sergio và cũng là đương kim nghị viên thành phố Westminster Sergio Contreras. Chào mừng quý vị. Kính thưa quý vị, tôi là Sergio Contreras, nghị viên thành phố Westminster. I want to read my prepared statement. I was recently made aware of a Facebook post by North Vice Chair of Orange County Democratic Party, Jeff Letourneau, in which Mr. Letourneau apparently praised Ho Chi Minh as a liberator of the Vietnamese people. I condemn these statements in the strongest terms possible. The Democratic Party and its authors must always stand unequivocally for the core values of democracy, freedom of religion, freedom of speech, and freedom of the press. And I recognize that until the Vietnamese people enjoy these basic human rights, they can never be free. As a council member in the city with the largest Vietnamese population of percentage outside of Vietnam, I stand with all those who fled tyranny, oppression in search of those freedoms and in search for a better life. Over the last 20 years, I participated with my Vietnamese constituency in countless actions, marches, vigils, protests, including hunger strikes, calling for freedom and democracy in Vietnam. I continue to stand with my community and join the elected officials and members of the Democratic Party, calling for Mr. Letourneau to resign and immediately apologize for his comments. These remarks are damaging, insensitive, divisive, hurtful, and wrong. They undermine all the work the Democratic Party has done to fight for the human rights and democracy in Vietnam and here in America. Nghị viên Sergio xin nhờ chúng tôi đọc những cái lời cuối cùng của lời tuyên bố là trên 20 năm qua, cùng với những cử tri Việt của tôi đã tham dự vô số những công tác, những cuộc diễn hành, những buổi cảnh thức và phản đối, gồm cả những cuộc tiệc thực để đòi hỏi tự do và dân chủ cho Việt Nam. Tôi tiếp tục đứng về phía cộng đồng của tôi và tham gia cùng với các thành viên viên chức dân cử và thành viên của Đảng Dân Chủ yêu cầu ông Letourneau từ chức ngay lập tức và xin lỗi ngay lập tức về những nhận định của ông ta. Những nhận định vô cảm và sai lầm này đã gây thiệt hại, gây chia rẽ, gây tổn thương. Chúng đánh giá thấp tất cả những việc mà Đảng Dân Chủ đã làm để tranh đấu cho nhân quyền và dân chủ ở Việt Nam cũng như ở đất nước Hoa Kỳ này. Sergio Contreras, xin cảm ơn Sergio.
Để tiếp tục chúng tôi xin mời một nghị viên. Quý vị cũng đều thấy là một nghị viên, nữ nghị viên này rất là nhỏ con nhưng có một cái tiếng nói rất là lớn. Xin quý vị cùng chúng tôi mời cô nghị viên Kim Nguyễn, thành phố Garden Grove. The Northern Vice Chair of the Democratic Party of Orange County, Jeff Letourneau, shared a post on social media praising a man, Ho Chi Minh, that rings synonymous with Hitler, Stalin, Mussolini, or Castro for many in the Vietnamese community. Ho Chi Minh seized the power, caused the division of North and South Vietnam, which was a catalyst for the Vietnam War in 1955. My father was 12 years old when the Vietnam War ended in 1975. After multiple failed attempts to flee, in 1982, at the age of 20, 7 years after the war, my father managed to escape. After spending over a year and a half in Thailand in 2 different refugee camps, he transitioned to an Indonesian refugee camp for 6 months, followed by 3 weeks in Singapore, waiting for final arrangements before finally arriving in the United States in 1984. My father, like so many others, left everything and everyone behind. Although many have created wonderful lives for themselves and their families in the United States, the impacts of the war and their journey to freedom is forever ingrained in their minds and hearts. The lasting effects can be seen in the intergenerational trauma we see today in the Vietnamese American community as a whole. My heart aches for those who will be triggered by this, and my anger witnessing my own father's visceral reaction when I shared this information is unsurmountable. Praise for a despot like Ho Chi Minh from a Democratic leader is inexcusable. Asian Americans are the fastest growing electoral bloc, and Vietnamese Americans are voting blue at a greater rate in each election. A vice chair who does not listen to our Vietnamese community cannot possibly lead our party or unify our community in Orange County. As a councilwoman for the city with the largest population of Vietnamese outside of Vietnam, I asked Jeff Letourneau to do the right thing and resign. Action cannot wait a week. Action cannot wait a day. Jeff Letourneau should have resigned on Sunday. He should have resigned yesterday, and he should resign now. He clearly lacks the aptitude to do this on his own, so therefore I call on the DPOC to denounce Vice Chair Jeff Letourneau and immediately seek his removal. Thank you. Quý vị, sau đây xin mời nghị viên Sunny Park thuộc thành phố Buenos Park. My name is Sunny Park. I'm actually wearing TMJ equipment in my mouth, so you may not be able to hear me correctly. I am Buenos Park City Council member, also Korean American community leader. I saw Mr. Letourneau's posting on Facebook, and it was more like praising Americans, also praising Hitler in front of Jewish Americans. So it made me really sad, and although I recognize Mr. Letourneau's contribution to DPOC and his leadership, his posting came at a critical time when our Democratic candidate really needs support from DPOC. So therefore, I hope that Mr. Letourneau can resign immediately. Thank you. Cảm ơn nghị viên Sunny Park. Sau đây xin mời Tony Rocco thuộc Hội đồng Giáo dục của thành phố Garden Grove. Good afternoon. I really don't have anything prepared because I just got the email just a few hours ago. And I did a little research and I talked to a lot of people, and I felt like the call or the text that I got was a call to action. So I'm here in solidarity to support my fellow elected officials, because our district, Garden Grove Unified School District, serves a great number of Vietnamese families. And in my 42 years of employment with the district, before my term here as elected official,
I work with many Vietnamese children and their families, and I know how this stabs at their heart. And I just feel like Mr. Letourneau made a grave mistake that I don't know if he feels remorse for. We all make mistakes, and we all have to sometimes suffer the consequences. But if it's not possible, I think that we should probably ask him to resign. Thank you. Xin cảm ơn. Sau đây chúng tôi xin mời giám đốc chủ tịch của Đảng Dân Chủ quận Cam, đó là bà Ada Bersenio. Một lần nữa xin mời bà giám đốc chủ tịch của Đảng Dân Chủ thuộc Orange County, Ada Bersenio. Thank you. My name is Ada Bersenio, and I'm chairwoman of the Democratic Party of Orange County. First and foremost, I want to make it clear that I and Democrats strongly denounce Ho Chi Minh and his horrifying reign of terror over our Vietnamese communities. I have heard story after story of his brutality, its painful reality of trauma and suffering that far too many people have endured. The Democratic Party of Orange County does not associate itself with the comments made by Jeff Letourneau. I did condemn his communist propaganda of Ho Chi Minh's brutal regime in the strongest possible terms. Many Democrats across Orange County have denounced this statement, and candidates and elected officials like the ones you see in back of us. The Democratic Party stands strongly with human rights and freedoms in our country. We stand with our Vietnamese community, and we shall continue to stand for human rights and dignity. As an immigrant myself, I fled my home country from a brutal civil war and lost family members in that war. I stand with refugees, with immigrants, and with human rights. This is why, after listening to the voices of our community, I have decided to call a special executive board meeting in accordance with our bylaws to discuss this crucial issue. Leaders within the Democratic Party are preparing to file charges against Mr. Letourneau to remove him from the party. Quite simply, there's no room for these types of comments from our leaders. Party leaders are preparing charges as we speak. So, to our Vietnamese communities, you have a seat at the table at the Democratic Party, and we will make sure you're heard. Thank you for speaking out. Thank you for allowing me to speak. We must stand together and move forward. Thank you. Kế tiếp chúng tôi xin mời bà Annie Wright là phó chủ tịch của Đảng Dân Chủ thuộc Orange County. Xin mời bà Annie Wright. Tôi tên là Annie Wright, phó chủ tịch của Đảng Dân Chủ quận Cam. Tôi xin đứng lên thay mặt cho Đảng Dân Chủ xin lỗi cộng đồng Việt Nam về những cái lời của ông Jeff Letourneau khi ông tụng ca kẻ thù của cộng đồng Việt Nam Cộng Hòa. Hành động và thái độ của ông là một cái xúc phạm rất là đau đớn cho cộng đồng người Việt tị nạn và hải ngoại. Đau đớn cho chính cá nhân của tôi và gia đình của tôi, vì tôi cũng là một cái nạn nhân của Hồ Chí Minh và cái chiến tranh ở Việt Nam. Cha tôi là giáo sư Nguyễn Văn Bông, người đã sáng lập phong trào cấp tiến ở Việt Nam và đã hy sinh trọn đời cho cái quốc gia hành chánh, xin lỗi, cộng đồng của Việt Nam Cộng Hòa, và chết bị cộng sản ám sát. Tôi thay mặt Đảng Dân Chủ quận Cam yêu cầu ông Letourneau từ chức lập tức. Nếu mà ông không có từ chức, tôi sẽ hành động
để trút phế ông Letourneau ra khỏi Đảng Dân Chủ. Cảm ơn quý vị. Kính quý vị, sau đây chúng tôi xin mời nghị viên Deidre Thu Hà Nguyễn, hiện là ứng cử viên doanh biểu tiểu bang California Đại học 72. Xin mời nghị viên Deidre Thu Hà Nguyễn. Kính thưa quý vị truyền thông báo chí, tất cả mọi người ngày hôm nay, chúng tôi nghị viên Deidre Thu Hà Nguyễn là nghị viên của thành phố Garden và cũng là ứng cử viên cho dân biểu tiểu bang Đại học 72. Chúng tôi đã có sau cái sự kiện ngày Chủ nhật vừa qua do ông Letourneau, Phó Chủ tịch của Đảng Dân Chủ tại quận Cam, chúng tôi đã liên lạc với tất cả những thành viên của Đảng Dân Chủ tại quận Cam và đã gửi một cái bức thư vào ngày Chủ nhật, và chúng tôi xin gửi đến quý vị truyền thông cái bức thư như sau. Kính thưa ban chấp hành Đảng Dân Chủ quận Cam DPOC, tôi kinh ngạc trước sự thiếu hiểu biết ông Letourneau về lịch sử tàn ác của chúng tôi kêu là HCM, chúng tôi không muốn kêu tên, đối với dân tộc Việt Nam. Việc nêu ông ra như một tấm gương để noi theo là một xúc phạm không thể chấp nhận được với cộng đồng tị nạn chống cộng sản tại quận Cam và khắp mọi nơi. Thân phận của tôi đã chiến đấu cùng với đồng minh Hoa Kỳ chống lại cộng sản tại Việt Nam trong suốt chiều dài của chiến tranh Việt Nam. Khi Sài Gòn thất thủ, ông đã bị tù đày khổ sai suốt 8 năm. Tôi và mẹ tôi đã vượt biên nhiều lần và cũng đã bị tù. Tôi không hiểu sao ông Letourneau lại có thể đưa ra một tuyên bố đau lòng như vậy, trong khi riêng Sài Gòn mệnh danh là cộng đồng người Việt lớn nhất bên ngoài nước Việt Nam. Chúng tôi luôn rõ ràng và dứt khoát rằng HCM và những người cộng sản là một chế độ tàn ác, vi phạm nhân quyền. Ông Letourneau không đại diện cho những giá trị và suy nghĩ của tôi. Là một dân cử của Đảng Dân Chủ và cũng như hơn 30.000 cử tri dân chủ gốc Việt tại quận Cam, sự thiếu hiểu biết về phán xét sai lầm cho thấy ông không nên giữ vai trò lãnh đạo. Vì vậy tôi kêu gọi ông hãy từ chức. Nếu ông Letourneau không từ chức, tôi đề nghị ban chấp hành lấy quyết định bãi nhiệm, hay nói một cách khác hơn là rút phế ông ra khỏi chức vụ chủ tịch của ông. Let me be very clear. We are here on one purpose and one voice. It's not about Democrat, it's about the right thing to do. We condemn any communist propaganda. We condemn any communist sympathizer. And one thing to be very conformed and very clear is, as a Democrat, we fight for every human right. We fight for democracy for Vietnam. Every member of us. And chúng tôi xin khẳng định và minh định một điều, mặc dù là thành viên của Đảng Dân Chủ hay là một dân cử, một điều minh định và chính xác tất cả thành viên là chúng tôi luôn luôn sát cánh với cộng đồng, đấu tranh cho nhân quyền, đấu tranh cho dân chủ và đặc biệt đấu tranh cho dân chủ tại Việt Nam mà chúng ta suốt bao nhiêu năm nay, 45 năm lưu vong nơi đây. Mỗi thế hệ đều có một mục đích là muốn làm sao cho Việt Nam có dân quyền và có dân chủ. Chúng tôi xin cảm ơn tất cả quý truyền thông ngày hôm nay và chúng tôi một lần nữa xin xác định rằng tất cả các thành viên dân chủ cũng giống như là tất cả dân cử ở thuộc Đảng Dân Chủ, chúng tôi luôn luôn chống cộng và chống cộng tuyệt đối. Thank you so much. Can we all say one thing? Freedom and democracy for Vietnam. Okay, we all say it together. Freedom and democracy for Vietnam. Freedom and democracy for Vietnam. Freedom and democracy for Vietnam. Thank you. Okay, one more time. I say freedom, you say for Vietnam. Freedom. For Vietnam. Freedom. For Vietnam. Democracy. For Vietnam. Freedom. For Vietnam. Democracy. For Vietnam. Thank
Thank you very much. Xin cảm ơn quý vị đã có mặt ngày hôm nay. Những người dân cử và những vị khách đặc biệt ngày hôm nay sẽ có mặt để nếu mà quý vị muốn có thêm câu hỏi hoặc là phỏng vấn trực tiếp. Xin cảm ơn quý vị.